Hey guys, welcome back. Đại học ít GPA cao, win nhiều học bổng đại học thì chắc chắn bạn rất cần những cái mối quan hệ xịn sò. Đó là một trong những cái đòn bẩy quan trọng nhất ở đại học. Và video này là kỹ năng thiết yếu để bạn phát triển trong sự nghiệp. Video này gồm 3 phần, có timestamp đầy đủ cho bạn để dễ theo dõi cũng như là xem lại video này khi cần. 3 cái tư duy quan trọng nhất để bạn có thể nhanh chóng kết thân với bạn bè, giảng viên và những cái anh chị doanh nghiệp, đồng thời kết nối, phát triển và có những cái mối quan hệ lành mạnh với họ một cách lâu dài. Nếu bạn học cấp 3 hoặc đã ra trường rồi thì những nguyên lý và tư duy trong video này sẽ hoàn toàn áp dụng tương tự cho môi trường của bạn. Nếu bạn tự tin mình là những sinh viên năng động, tham gia ban chủ nhiệm các câu lạc bộ thì video này vẫn hay các bạn, vì nó là đúc kết nhiều năm nghiên cứu của team về tâm lý học hành vi và kinh nghiệm thực chiến trong việc trợ giảng đại học cũng như là networking đó đây. Đầu tiên là giá trị. Team ngày càng nhận ra rằng một trong những cái bí mật của cuộc sống là tìm ra cái người có thể cho mình cái mình muốn và mình làm hài lòng họ. Tất cả quy về cái quy luật giá trị và nó bao gồm 3 cái nhỏ là give first, là chia sẻ, là USP. Give first, thực sự mà nói game networking, các mối quan hệ là một cái game dài hạn. Một cái lỗi phổ biến của chúng ta là khi để tới khi cần cái gì đó rồi mới đi gặp ai đó và nhờ vả. Điều đó thì rất là kỳ đúng không? Theo sự khôn ngoan triết học phương Đông lẫn phương Tây, từ tôn giáo nào cũng vậy, đều dạy chúng ta một điều rằng là ta muốn người ta làm gì cho mình thì mình hãy làm cho người ta như vậy. Đó có lẽ là một cái key, là một cái cốt lõi cũ của sách Đắc Nhân Tâm, cũng như là toàn bộ những cái điều mà bạn cần làm về networking và có một mối quan hệ tốt. Chiến lược để xây dựng các mối quan hệ dài hạn và chất lượng chính là liên tục gia tăng giá trị cho người khác, cho họ cái họ đang cần. Nguyên tắc đầu tiên và quan trọng nhất trong những nguyên tắc để thuyết phục ai đó chính là giúp đỡ họ trước, là give first. Vậy nên bạn hãy nghiêm túc để có một cái kế hoạch xây dựng các mối quan hệ sẵn trước khi cần đến. Hãy đào giếng trước khi khát. Khi bạn hòa nhập vào một cái môi trường mới nào, có thể là câu lạc bộ mới, khoa mới, trường mới, thì bạn hãy cho mình một kế hoạch kết nối với những người quan trọng nào và như thế nào. Và nếu được thì hãy trở thành người cho đi, người giúp đỡ nhiều nhất trong cái thị trường, trong cái môi trường đó. Giúp đỡ người khác khi họ cần, chia sẻ điều hay tới họ. Đây là 6 ví dụ bạn có thể tham khảo. Một là chia sẻ thông tin tốt cho họ. Bạn thấy có một cái học bổng hay ho thì bạn copy cái link và bạn dán vào trong cái group Facebook, group của bạn, lớp của bạn hoặc là khoa của bạn. Trong cái Facebook group của khoa của trường thì bạn có thể trở thành những người bình luận sôi nổi phù hợp. Đó là một cách đơn giản để nhiều người tin tưởng bạn. Thứ hai là niềm vui, là thời gian, là sự bình an, sự ân cần của bạn dành cho người đó. Chẳng hạn như là team có một cái cách để nhớ được sinh nhật của gần như tất cả mọi người. Trong 8 năm qua thì team không bỏ lỡ một năm nào để chúc mừng sinh nhật thầy mentor của team cả. Cái hồi còn đi học, tới dịp sinh nhật là team chúc họ trước một ngày và họ rất là bất ngờ, thậm chí là họ kêu là ô ra biết sinh nhật của thầy của cô nữa cơ. Rồi team thường nhớ những cái thông tin cá nhân của những cái người đó, bạn đó, thầy đó, cô đó, và hỏi thăm họ những cái vấn đề như vậy và họ cảm thấy mình rất là quan tâm và nhớ tới những cái yếu tố đó của họ. Thứ ba là có thể là giới thiệu cho họ những cái mối quan hệ mới. Chẳng hạn hồi trước team đi qua châu Âu học du học thì team đi vòng quanh châu Âu, team luôn hỏi những mối quan hệ có sẵn của team để có thể giới thiệu cho team những cái chỗ host, những cái người bạn có thể cho team ở nhờ ở các quốc gia. Và tương tự thì team cũng rất là sẵn lòng chia sẻ thông tin các mối quan hệ cũng cho bạn bè trong network của team vậy. Thứ tư đó là nhân đức, sự biết ơn, sự nhã nhặn, sự khiêm tốn, sự chân thành của bạn. Đó cũng là một loại giá trị. Hồi trước lúc mà team mới làm việc với thầy mentor của team thì gần như là team chưa có cái giá trị nhiều như thầy cả. Team thể hiện cái sự chân thành, biết ơn thầy, học hỏi từng cái thầy đưa, trân trọng thời gian của thầy, làm việc luôn đúng giờ và luôn luôn nhắc tốt cái thầy về người khác. Và team làm điều này với tất cả mọi người, nên là từng người trong cái mạng lưới biết điều này và họ trân trọng mình. Và bản thân khi mình nói tốt về một người khác, về một người đang trước mặt mình thì chính họ cũng cảm thấy rằng mình sẽ nói tốt về họ với người khác, nên là họ cảm thấy an toàn, tin tưởng. Và đó cũng là một loại giá trị. Thứ năm là hài hước và hiểu biết, cũng là một loại giá trị. Hồi trước team gửi profile Couchsurfing để xin ở nhờ thì nhiều người chấm team là bởi vì nhìn mặt team có vẻ hiểu biết, thông minh, nhiều kiến thức. Và đúng thật khi họ gặp team thì họ cảm thấy rằng là team có những câu chuyện thú vị cho họ thật. Số 6 đó là nhớ về nhau. Trước khi làm video này khoảng 1 tháng thì team có về thăm khoa của team. Thì lúc mà team về, trước khi mà team vào khoa, team lướt lại một vòng cái danh bạ điện thoại của mình, team có lại tên của tất cả các thầy cô và tất cả các thông tin của họ mà team đã lưu trong cái danh bạ của team. Chẳng hạn thầy đó gia đình là vợ con tên gì, học lớp mấy rồi, như thế nào rồi, và những cái anh chị bạn cũ ngày xưa mà team gặp quen trong cái nhóm của thầy đó thì tên gì, đang ở đâu rồi, bên Hàn hay bên Nhật hay thế nào rồi. Thì khi mà mình đặt câu hỏi như vậy họ cảm thấy kết nối với mình rất là nhanh, và trong tiềm thức thì những câu chuyện ngày xưa, thông tin với mình với họ nó được trở về rất là nhanh chóng, mình nhớ nhiều thông tin về họ. Nên là cái cách để mình có thể trao giá trị cho người khác thì nó rất là đa dạng. Thì hãy sáng tạo. Quan trọng là bạn hãy nghĩ rằng là mình muốn được cái gì, mình muốn có cái gì thì hãy làm cho người ta như vậy trước, làm sớm và tất nhiên là làm một cách rất chân thành,
tập cách yêu thương người khác, vì đó là cái cách bạn có thể giúp người ta nhiều hơn. Theo quy tắc giá trị thì mình càng give nhiều value cho người khác thì cái ngân hàng giá trị, ngân hàng tín nhiệm của mình trong tâm thức người ta càng tăng lên dần dần. Và cái cách 20-80 mà team áp dụng để có thể tích lũy cái ngân hàng đó là chia sẻ cho cùng lúc nhiều người. Đây là 6 cấp độ bạn có thể áp dụng một cách dần dần từng bước để có thể cùng lúc giúp đỡ và chia sẻ nhiều giá trị cho người khác. Đầu tiên là share tài liệu. Khi bạn đọc một quyển sách hay, hay là một video hay, hay là một bài blog hay thì hãy chia sẻ nó cho người khác. Thì bạn có thể share cái video này cho những người đang cần. Số 2 là phát biểu trong lớp. Hãy tự tin mạnh dạn để phát biểu và đặt câu hỏi cho thầy cô ở trong lớp của bạn. Và khi thầy cô cần thì hãy có thể đi lên bục giảng để có thể nói hoặc là trao đổi hoặc là làm cái gì đó, nhưng mà bắt bạn phải đứng trên bục giảng luôn. Số 3 là bài tập lớn, thì hãy dành cái phần thuyết trình trong mọi bài tập lớn của bạn. Bạn có thể xem cái video cách luyện thuyết trình của team nhé. Thứ tư là tham gia những cái workshop và seminar thì bạn luôn luôn là người đặt câu hỏi cho khán giả ngay trong cái buổi đó, và được thì hãy là người đầu tiên. Và tự tin với những cái workshop tiếng Việt rồi á thì bắt đầu qua cái workshop bằng tiếng Anh. Bạn có thể chuẩn bị sẵn câu hỏi ở nhà, và thậm chí là nguyên một buổi bạn có thể chuẩn bị sẵn một câu hỏi để bạn đứng ra hỏi một cách cho nó tự tin và mượt mà. Số 5 là bắt đầu cầm micro chia sẻ trong những cái buổi bonding của câu lạc bộ của bạn, hoặc là những cái buổi dã ngoại của lớp, hoặc là những cái buổi đi thực địa. Đó phải là cầm micro để chia sẻ. Số 6 là bạn có thể làm speaker cho những buổi workshop, hoặc là viết blog, hoặc là làm video. Thì hồi trước thì team mới năm 2, năm 3 nhưng mà team rất là thích cái điều này vì nó tập luyện cho team rất là nhiều, nên là team đăng ký làm trợ giảng cho chương trình bình thường, và team trợ giảng cho các học khoa quốc tế nữa. Ngoài ra team làm speaker cho một vài cái workshops, và sau này khi ra trường thì team sẽ tiếp tục làm speaker cho một vài trường đại học. Hãy nhớ rằng là như bạn xem các video khác trong series này thì bạn biết rằng là team đã từng bị bố đưa đi bệnh viện Nhi đồng 2 của Sài Gòn để khám bệnh nói lắp của team, cho nên là team đã tập luyện để có thể thuyết trình được, để có thể nói chuyện được với nhiều người. Là team tin rằng là video cách thuyết trình có thể giúp cho bạn. Nguyên tắc quan trọng là trở thành một cái cỗ máy chia sẻ. Khi ai đó cần bạn thì bạn đang có một cái quyền lực mềm đối với họ, vậy nên hãy hết sức cố gắng để trở thành càng ngày càng quan trọng với những người quan trọng. Cách để mà người ta cần mình thì bạn hãy xem tháp nhu cầu Maslow để biết được những cái nhu cầu con người để thỏa mãn nó. Và cái nhu cầu mà chỉ có bạn đáp ứng được, ít người có thì cái đó gọi là USP. Ví dụ năm nhất thì team bày cho các bạn cùng lớp của team học tiếng Anh, cho nên tới kỳ thi họ dạy team lại những cái môn giải tích, đại số, hóa đại cương, và team có điểm khá cao mặc dù là cúp tiết rất nhiều. Sinh viên Bách Khoa cách đây 10 năm thì rất là tệ tiếng Anh, đặc biệt là ở những các bạn ở tỉnh lẻ. Team thì ở mức trung bình khá, và team cố gắng cày tiếng Anh lúc mới vô đại học, và team có một cái USP đó và team bày cho người ta, và team tích lũy cái USP tiếng Anh để có thể dạy cho các bạn cùng lớp của team. Năm 2 đại học thì team là trợ giảng có thể gọi là trẻ nhất của Bách Khoa. Chương trình liên kết Bách Khoa Dầu khí thì liên kết với một trường bên Úc, và khi các giáo sư bên Úc qua dạy ở Việt Nam thì team luôn là người tiếp đón và trợ giảng cho họ. Thì ngoài giáo sư Úc về dạy trực tiếp thì có rất là nhiều giáo sư ở những cái trường đối tác về khoa và về trường của team, thì team cũng luôn luôn được thầy trực tiếp gọi để mà tiếp đón những thầy đó, hoặc là dắt người ta đi vòng quanh Sài Gòn chơi. Và các bạn sinh viên quốc tế tới khoa team thực tập, thực địa hoặc là học thì team cũng là người take care về họ về chuyên môn, và dắt họ đi chơi, kết nối với họ và đồng hành với họ trong cái chuyến thực tập của họ ở Việt Nam. Họ đến từ Hàn, Nhật, Phi, Ý, khi đó chắc chắn có người tiếng Anh giỏi hơn team, nhưng mà team gần gũi với những cái người thầy và team làm trợ giảng đại học, nên là team có những cái năng lực và chuyên môn phù hợp để có thể cùng lúc đảm nhiệm nhiều việc, nên cái đó có thể gọi là một cái USP. Cái quan trọng là team cảm thấy rất thích thú làm những cái việc đó, bởi vì nó giúp cho team trau dồi thêm tiếng Anh, có nhiều bạn mới, những người bạn thú vị. Bạn có thể xem những cái video khác của team để hiểu cái giá trị tinh thần của nó nhé. Quy tắc số 2 đó là chủ động và táo bạo. Đầu tiên là chủ động. Nó là thói quen đầu tiên trong 7 thói quen của quyển sách Seven Habits of Highly Effective People của Stephen Covey. Để có thể có được nhiều mối quan hệ ở đại học thì bạn phải xây dựng mối quan hệ sẵn trước khi cần đến với nhiều người cần thiết, và điều đó thì bắt buộc bạn phải chủ động để tạo ra cơ hội cho mình, chủ động để tiếp cận người khác. Nói thật là team thường cúp tiết học với các bạn cùng lớp của team, nhưng team không bỏ qua bất kỳ một cái buổi workshop, seminar nào qua team cả. Team tham gia các buổi bảo vệ luận văn, thạc sĩ, đại học của những anh chị khóa trên của team chuẩn bị. Mình đến, mình nghe, mình gặp và mình bắt chuyện với những người khác. Đó là một nguồn rất là tốt để mình có nhiều thông tin của nhiều người. Năm nhất mới vào đại Bách Khoa thì team này ở ký túc xá khu A Đại học Quốc gia, nhưng mà team thường là lên cơ sở 1 Bách Khoa ở quận 10 Sài Gòn, là la liếm gần như là tất cả những cái ngóc ngách trong trường, tất cả phòng lab, phòng thí nghiệm, các khoa có những cơ sở vật chất như thế nào, block nào, ở đâu, có những chuyên ngành nào của từng khoa thì team tìm hiểu hết. Và đặc biệt là team rất là khát khao đi du học từ hồi nhỏ, cho nên là lúc mà mới vào đại học thì team tìm kiếm học bổng của trường Bách Khoa ngay và luôn. Team lên cái trường
team search trên website Google, rồi team vào trong cái phòng công tác sinh viên này, rồi phòng quan hệ đối ngoại của trường Bách Khoa này, team tìm kiếm những cái học bổng, và team tình cờ thấy cái trang Facebook của phòng quan hệ đối ngoại có đăng tuyển tình nguyện viên, team apply ngay vào cái đó. Vì thì chắc chắn rằng tình nguyện viên là những người có được những cái thông tin học bổng sớm nhất, và team biết rằng tại phỏng vấn bằng tiếng Anh đó là chắc bắt buộc để làm volunteer, đúng không? Team cày tiếng Anh giao tiếp đều vừa đủ pass cái phỏng vấn thôi. Khi lên năm 2 thì team tham gia một vài cái dự án tình nguyện ngắn ngày và chạy lead cho một cái sự kiện của một câu lạc bộ lớn nhất của trường Bách Khoa, đó là câu lạc bộ tiếng Anh UTech. Thì qua những cái sự kiện đó thì team luôn thực hành những cách để gặp gỡ, kết nối và tạo dựng mối quan hệ với lại những các anh chị cũng như là những các bạn bè giỏi cùng với mình. Trong những cái buổi workshop và seminar của những các anh chị làm doanh nghiệp về trường chia sẻ, hoặc là những cái buổi của cái hội dầu khí SPE, thì team luôn luôn tham gia, đặt câu hỏi và kết nối bắt chuyện với các anh chị. Team luôn nhận cái card visit của họ một cách rất là trân trọng, nốt lại, nhắn tin, email, kết nối làm quen với họ. Mặc dù đôi khi là mình không kết nối sâu với họ đâu, nhưng mà thực hành việc kia đó thường xuyên, bởi vì khi mình làm thì mình đã thực hành cái kỹ năng networking của mình. Rồi khi mà team đầu học bổng đi du học thì team luôn luôn cố gắng kết nối với những anh chị, những cái bạn trong cái nơi, cái vùng mà team sinh sống, rồi sinh viên Việt Nam tại cái trường Molito của Ý. Rồi khi mà team đi khắp nơi, khắp châu Âu, thì team luôn kết bạn với những cái sinh viên của từng cái vùng cũng như là những người nước ngoài, kết nối, thăm hỏi và giữ liên lạc với họ. Và có nhiều mối quan hệ đẹp tới về Việt Nam team vẫn giữ. Các bạn biết rằng là team rất chủ động chuẩn bị trước. Đó là một trong những cái bí quyết để team có những cái mối quan hệ tốt đẹp với nhiều người. Số 2 đó là táo bạo, là dũng cảm. The secret to happiness is freedom, and the secret to freedom is courage. Thật lòng mà nói thì cơ hội của bạn tỷ lệ thuận với chất lượng và số lượng các mối quan hệ mà bạn có. Bạn càng quen biết với nhiều người xịn, giỏi và tốt bụng thì bạn càng có nhiều cơ hội. Thật sự là nhiều bạn sinh viên than rằng là mình không có nhiều mối quan hệ tốt vì mình dở này, vì mình không biết nói chuyện với họ như thế nào này, vì mình không biết gặp họ ra làm sao này. Thật ra thì nó giống như cái việc quản lý thời gian vậy. Cái vấn đề là bạn có quá nhiều thời gian và bạn chạy theo hiệu suất chứ không phải là hiệu quả, tập trung vào cái điều quan trọng. Và vấn đề là bạn không dám làm, hoặc là bạn cứ lấy nhiều việc lặt vặt hiệu suất để bào chữa cho cái việc không hành động những cái việc quan trọng. Thật ra bạn và team có cực kỳ nhiều cơ hội để có thể tiếp cận được với những anh chị, thầy cô giỏi ngoài kia. Cái vấn đề là chúng ta quá sợ hãi, không dám bắt chuyện với họ. Ai cũng nghĩ rằng là mình bắt chuyện sau thì mình xịn hơn. Trong mô thức của mình thì ai là người bắt chuyện trước thì người đó có vẻ là không xịn hơn. Đó là một cái quan điểm sai lầm. Ngày xưa thì team cũng vậy thôi. Thì một người bạn của team chia sẻ với team về cái cách bạn ấy bắt chuyện với lại thầy phó hiệu trưởng của trường đại học Giao thông Vận tải Thành phố Hồ Chí Minh để làm mentor cho bạn ấy. Và bạn ấy rất thành công từ mới năm nhất đại học. Nó đã rất là inspire, nó đã truyền cảm hứng cho team rất là nhiều để team có thể gặp gỡ được nhiều anh chị giỏi, và đặc biệt là thầy mentor trưởng khoa của team lúc đó. Bạn có thể đăng ebook của team và đọc và hiểu hơn về cái câu chuyện của bạn này. Thì thật sự tới bây giờ này team vẫn ngại để mà bắt chuyện với người lạ. Đó là một bản năng rất bình thường của chúng ta. Nhưng cái vấn đề team nhận thức là được là cái nỗi sợ của mình nó có thể là một cái rào cản, nhưng nó có thể là một cái sự thúc đẩy của chúng ta, vì ai cũng sợ hết. Nên nếu mà mình làm được cái điều này thì mình rõ ràng là mình hơn người khác, đúng không? Và team để ý rằng là mình càng sợ là mình càng trì hoãn hành động, mình càng suy nghĩ quá nhiều. Cho nên là tới buổi hội thảo thì team luôn tập cho team là đi nhanh, và team thấy ai đó team thích bắt chuyện với họ ngay, thì thấy cái tốc độ đi của mình nó nhanh, não mình nó nhanh nó không làm cho mình sợ. Đó là một cái trick của team nhé. Cho nên là bạn có thể run nhưng bạn hãy hành động, và cái hay là khi bạn càng thực hành, bạn làm thì bạn càng đỡ sợ rất nhiều, và nó gần như cho một cái bản năng của bạn luôn. Bạn làm một cách rất tự nhiên luôn, bạn không mất công. Lúc mà team tham gia những cái buổi workshop, seminar thì team luôn chủ động bắt chuyện với cái speaker, dù là họ rất là lớn, họ rất là thành công. Có một cái anh CEO một công ty dầu khí của Mỹ về Việt Nam chia sẻ về một cái chủ đề rất khó, nhưng mà team chủ động hỏi anh Sơn và bắt chuyện với anh Sơn và hẹn contact, xin contact, và cuối cùng anh Sơn trở thành một người mentor rất quan trọng của team. Thậm chí là mỗi tháng gọi qua Skype với team một lần cả tiếng đồng hồ nói chuyện như vậy, bày cho team cực kỳ nhiều thứ về chiến lược dầu khí, tương lai của nó, cũng như là những cái cách mà mình có thể học. Và thậm chí anh Sơn viết cho team một cái recommendation ở trên LinkedIn nữa cơ. Và nhờ vào cái lời giới thiệu của anh Sơn ở trên LinkedIn mà team có một cái profile LinkedIn khá là ổn khi mà team mới ra trường. Thì khi mà bạn đi cái buổi workshop seminar vậy thì họ chia sẻ về chủ đề gì thì bạn đào ra, bạn hỏi về những chủ đề đó, và hãy cố gắng tập trung vào những cái thành tựu mà họ có, những cái điểm mạnh, những cái sở thích, những cái điều mà họ cảm thấy thích thú, đam mê. Nguyên tắc số 3 đó là ưu tiên 20-80. Nó gồm 3 phần là T-shape, phần Power Game và 20-80. T-shape là một khái niệm team thường nhắc trong các video của team. Đó là nguyên tắc số 7 của các thiên tài trong mọi việc họ làm. Họ vừa học và làm rộng nhưng cũng rất là sâu. Thay vì họ làm mọi thứ theo một cách cân đối thì họ làm rất rộng theo hình ngang
và theo chiều dọc rất sâu, đa lĩnh vực. Và trong từng lĩnh vực thì họ cũng áp dụng một cách tương tự như vậy. Thì cái điều này nó cũng áp dụng tương tự với lại cái chủ đề networking. Thì áp dụng theo team, chúng ta cần có những mối quan hệ rộng, bởi vì chúng ta càng có nhiều mối quan hệ thì chúng ta càng có nhiều cơ hội. Nhưng mà theo cái quyển sách Never Eat Alone á, thì các mối liên kết yếu đôi khi lại là liên kết mạnh, đôi khi là ta chưa có thời gian cho nhau mà thôi. Ngoài các mối quan hệ rộng thì ta phải có các mối quan hệ sâu nữa, bởi vì theo nguyên lý 20-80 á, có 20% những cái mối quan hệ của các bạn nó tạo ra 80% những cái giá trị tinh thần vui vẻ và cái kết quả, cái thành tựu của các bạn. Cho nên là bạn hãy có một vài cái mối quan hệ trọng yếu và tập trung mà đào sâu vào nó. Và con người cần cái sự tin tưởng đủ nhiều để có thể trao quyền, cam kết và đồng hành dài hạn với nhau. Chẳng hạn như team quen biết rất là nhiều người, nhưng mà team luôn có những cái mối quan hệ trọng yếu, thì thầy mentor là một trong những người như vậy. Team làm việc với thầy rất là sát sao từ đầu năm 2 đại học, và team làm việc như vậy rất là nhiều trong khoảng 1 năm, nên là từ qua năm 3 thì bắt đầu team có những cái thành quả, những cái hỗ trợ, những cái cơ hội mà thầy có để giúp cho team trực tiếp hoặc gián tiếp. Ví dụ như là lúc mà team mới năm 3 thì xét việc học một của năm 2, lúc đó chi phí của team bắt đầu nó hơi thấp một xíu và nó lọt ra ngoài 5 bạn được chọn. Nhưng mà thầy Dũng đại diện và thầy Dũng lên tiếng rằng là thằng này nó có đóng góp nhiều cho khoa, cho hội sinh viên dầu khí, cho nên là cân nhắc và anh đã được cái học bổng này. Tất nhiên là team phải nỗ lực rất nhiều để giúp thầy trong những cái việc cụ thể, nên là các mối quan hệ trọng yếu rất cần thời gian để tích lũy để có thể hiểu nhau, hợp với nhau và làm việc và cống hiến và chia sẻ giá trị cho nhau nhiều. Điều này nó cũng đúng với những mối quan hệ, những cái khía cạnh khác trong xã hội, trong cuộc sống thường ngày của chúng ta. Tiếp theo là compound game. Cơ bản là các mối quan hệ là một cái game dài hạn. Chúng ta thường là nghĩ rằng là chúng ta sẽ tích lũy mối quan hệ này rồi làm cái kia thì sẽ được cái này cái kia liền. Cái giá trị tích lũy của các mối quan hệ mang lại á, thì nó thường là theo quy luật compound, tích lũy kép lại kép. Compound là một cái concept đúng gần như là trong khía cạnh về công việc, học tập, về tài chính, về các mối quan hệ xã hội và nỗ lực, công sức các mối quan hệ của bạn thì nó tăng theo tuyến tính. Nhưng những cái thành quả mà nó mang lại thì nó sẽ là đường cong, cho nên là bản chất là bạn hãy xây dựng những cái ngân hàng tình cảm càng sớm càng tốt, để cho cái giá trị khi tích lũy ra thời gian thì nó sẽ tăng rất là nhanh và nhiều. Nên là ngay từ đầu năm nhất đại học thì team rất khuyến nghị bạn hãy đầu tư sớm. Vì nếu mà bạn đã năm 2, năm 3 thì không sao cả, thì mình bắt đầu lại bây giờ và mình có thể có được những cái thành quả từ nó từ sau 1 năm, 2 năm. Có nhiều bạn hỏi team là bây giờ em không có nhiều năng lực thì làm sao em có những người giỏi, họ không thèm chơi với mình này kia. Thì có một cái vấn đề trong game networking là khá là tiêu cực. Thì cơ bản là nếu bạn giỏi ở mức 8, bạn có thể quen được ở mức 10, 12 đến 15. Nếu bạn may mắn bạn quen được người giỏi rồi thì bạn lại giỏi hơn, bạn nhận lời nhanh hơn, thì bạn lại quen những người lớn hơn, cao hơn. Cái xét về mặt practical thì cái game networking nó sẽ tăng tiến rất nhanh như vậy. Và cái năng lực, kỹ năng, chuyên môn của bạn nó sẽ tăng theo hàng muốn như vậy luôn, cũng như là cái ngân hàng tình cảm, tin tưởng mà bạn đã đầu tư vào một số người thì tới một lúc bắt đầu họ đủ tin tưởng thì họ sẽ giao phó cho bạn những công việc, những cơ hội, những dự án. Và cái mối quan hệ này thì nó đẻ ra nhiều mối quan hệ khác, và tới một cái ngưỡng các mối quan hệ của bạn đủ xịn để có thể giới thiệu các mối quan hệ khác cho bạn. Và bạn cũng vậy thôi, thì nó sẽ là một mạng lưới với nhau và nó phát triển rất là nhanh, rất nhiều. Và đó là cái vòng lặp grow, phát triển nhanh. Tiếp theo là 20-80. Các bạn từng biết team cái nguyên lý 20-80 thì team thật sự là rất là áp dụng nguyên lý 20-80 gần như là trong tất cả mọi thứ mà team làm. Thì đó là cái căn bản, cái nguyên lý nền tảng của khoa học nhanh của team. Các mối quan hệ cũng vậy, team luôn cố gắng tìm ra và tập trung nỗ lực của mình, thời gian, công sức, trí tuệ của mình vào những cái mối quan hệ số ít nhưng mà mang lại cho mình những cái thành quả, những cái sự hạnh phúc dài hạn và to lớn nhất. Team thì hơi tư duy lệch như vậy, hơi nghe tính thực dụng như vậy, hơi practical, hơi selective như vậy. Nhưng bạn có biết rằng là có rất nhiều người, nhiều bạn cố thân với họ cách mấy nhưng mà họ sẽ không chơi với bạn. Trong khi đó có một số người dễ thương, hợp tính với bạn, hợp mindset, hợp thế giới quan với bạn, thì bạn nên dành thời gian cho người đó nhiều hơn, đúng không? Thật sự mà nói thì đối với team nha, gia đình và bản thân team là quan trọng nhất. Em thấy nhiều người bạn của team rất là giỏi và họ đi networking rất nhiều người có vẻ là luôn luôn ở bề ngoài là rất là lộng lẫy, đi networking sự kiện rất là nhiều, nhưng rất ít khi dành thời gian cho bố mẹ của mình. Em thấy ở đại học có nhiều người kêu là bệnh học này kia, không dành thời gian gọi cho bố mẹ, thì có thể là may mắn gọi được tuần lần. Team có thời gian đó thì team gọi hàng ngày luôn các bạn ạ. Rồi lúc mà đi học năm 2 đại học á, cái thời gian mà team gọi là max performance cày rất nhiều, cực kỳ là bận rộn với những cái dự án, vừa học đại học 10 mấy môn, rồi vừa thạc sĩ, rồi vừa nghiên cứu khoa học, vừa trợ giảng. Theo ngôn ngữ bình thường gọi là rất bận luôn, nhưng team vẫn dành mỗi tháng ra hoặc là ít nhất là 2 tháng một lần team về thăm gia đình. Bởi vì chính những lúc đó là lúc mà mình đang còn healing cái tâm hồn của mình, và mình dành thời gian thật sự cho bố mẹ của mình, những người đáng để mà mình đầu tư thời gian như vậy. Bởi vì gia đình là những thứ không thay đổi được cho cả cuộc đời, cho nên đó là những mối quan hệ 20-80 của mình, bố mẹ, anh chị em và sau này sẽ là vợ chồng và con cái của mình. Đó là những thứ không thay đổi được, nên là mình hãy thực sự đầu tư vào nó. Bởi vì theo nghiên cứu thống kê, các mối quan hệ gần này nó chiếm ảnh hưởng đến một nửa, thậm chí là 80% cái hạnh phúc cả cuộc đời của mình đấy. Tiếp theo là bản thân.
Ồ, ai mà chả yêu bản thân, ai mà chả ái kỷ. Tim thực sự muốn nói với bạn rằng là nhiều người yêu bản thân nhưng mà họ có dành thực sự thời gian để chăm sóc tâm hồn, chăm sóc sức khỏe của họ chưa? Thực sự mà nói thì nghe thì dễ, làm thì dễ, nhưng mà làm đúng thì không dễ nha. Chúng ta đang còn hủy hoại sức khỏe chúng ta rất là nhiều. Đặc biệt là tuổi trẻ, chúng ta luôn luôn muốn cố gắng gồng gánh, chúng ta muốn nỗ lực thức khuya, chúng ta ăn uống bậy bạ, chúng ta phá hoại sức khỏe. Nhưng mà có biết rằng nếu chăm sóc sức khỏe thì sức khỏe sẽ mang lại cho bạn cực kỳ nhiều trí tuệ và sự thông thái. Cho nên bạn hãy xem chuỗi video về sức khỏe của Tim để biết tận dụng sức khỏe để cho mình vừa khỏe và vừa học giỏi nha. Quan trọng hơn nữa là chăm sóc bản thân ở cả trí tuệ lẫn tâm hồn, là kết nối với chính mình từ hiện tại, quá khứ và tương lai. Nói chuyện với lại bản thân mình trong tương lai bằng việc viết thư, hay hãy xem lại những quyển nhật ký cũ của mình để nói chuyện với con người quá khứ của mình. Thì cầu nguyện để kết nối với bản thể của hiện tại, hướng nội và kết nối vào bên trong, sống chậm lại và bắt đầu nhìn ra xung quanh cả những điều tốt đẹp và những điều chưa hoàn hảo. Làm thân với bản thân mình vừa là nhân đức, vừa là minh tri. Video này cũng dài rồi, thì muốn kết với bạn bằng một vài cái điều chia sẻ sau. Bạn có đang thực sự networking với những cái con người quan trọng nhất cuộc đời của bạn không? Đây cũng chính là thông điệp quan trọng nhất của cái video này. Hãy cố gắng trân trọng những gì bạn có, trong khi hướng tới những gì bạn hướng tới. Bắt đầu là những cái mối quan hệ thân hữu, chắc chắn là không hoàn hảo và ít nhiều toxic, nhưng hãy bắt đầu từ bên trong bạn, bắt đầu từ gia đình của bạn, và bắt đầu mạnh mẽ để đi ra networking với những người khác. Hãy kết nối vừa sâu và vừa rộng, bởi vì cái mối quan hệ là đòn bẩy lớn nhất ở đại học của bạn và trong sự nghiệp của bạn nữa. Hãy đào giếng trước khi khác. Hãy bắt đầu lập kế hoạch các mối quan hệ của mình ngay từ hôm nay. Có thể là bắt chuyện với ai đó mà bạn chưa dám, có thể là một lời xin lỗi, một lời cảm ơn, hoặc là dám apply tham gia một cái workshop, một cái học bổng nào đó mà bạn không dám, hoặc là đề nghị giúp đỡ của ai đó, hoặc là giúp đỡ ai đó mà bạn cảm thấy bữa giờ bận rộn quá. Bạn hãy viết tất cả những cái ý tưởng đó vào cái action checklist của bạn để từ từ triển khai nó nhé. Bạn có thể xem lại video này nhiều lần cũng như là ghi chép để có thể áp dụng nó thật tốt nó. Và Tim chúc bạn có thật nhiều mối quan hệ thật đẹp ở đại học, vừa thành nhân và vừa thành công nha. Xin chào và hẹn gặp lại bạn trong video tiếp theo của Tim. Hãy xem thêm video này của Tim để có thể học thêm về cái cách để bắt chuyện với người lạ